what I want. Boy, don't get me wrong, sure we're having fun, but it don't mean that I'm in love. I like you a lot, but you gotta step up. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you? Boy, just be honest. I know you want it, put some work into it, cause you know that I'm hard to love. It won't be easy, so don't be lazy. Just give it to me, cause you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm not being mean, I'm just being me. I don't make it easy, but I'm worth a while. All that I ask is for you to please my every need, to put in the time. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you? Boy, just be honest. I know you want it, put some work into it, cause you know that I'm hard to love. It won't be easy, so don't be lazy. Just give it to me, cause you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do. Don't you? Boy, just be honest. I know you want it, put some work into it, cause you know that I'm hard to love. It won't be easy, so don't be lazy. Just give it to me, cause you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love. Boy, you know that I'm hard to love. I'm hard to love.
Đã. Được trái tay, trái vào tay. Để ý nha, tiếc nha. Đây. Bạn ngon. Giống như người ở đây á, dân ở đây, anh nghĩ mấy người này chắc là cũng là. Để em lấy đi. Anh đứng gì em chụp? Không, em quay điện thoại của em á. Nó đẹp. Thì mùa đông này chỉ cho cái coi đẹp là có chạy xe đó, có câu cá. Nhưng mà câu cá kiểu chơi trong nước nó câu chơi, chứ không phải chuyên nghiệp ở đây, nó chuyên nghiệp. Rồi xong rồi chạy xe đó rồi mấy có loại ốc kia kìa, cũng ngon lắm. Với lại ốc với lại con sao đẹp mà nó bự dữ à. Ở chợ ấy mới có bán, chợ mới, chợ ông già nè, chợ cái gì ta, break đây đẹp, chợ mới, chợ đi chết như cũng có. Ốc này em mua phát có lịch mình rất là mưa thành nó không có này vô happy gì 15/2 60 năm rồi. Tập muốn ăn cái quả này. Lạnh. Cái loại này nó có nó cháy được.
kem nữa hả? Nhả luôn. Quá đẹp, quá đẹp. Ít hay nhiều Được rồi, tao nói được. Ơi, xoay đi tám này. tô mì hảo hảo đặc biệt nhất ở Việt Nam. Thì máy của anh hồi nó dễ luôn. Quá đẹp luôn, nhà nó tuyết rơi. Mà nghe nó khác rồi biết kìa. Mỹ đi qua Trung Quốc nó bán khối luôn á, chứ nó không có đi giao thông. Ở đây như có công ty nó nhập đá ra điếc đá đồ đó đủ nhiều nghe qua đây. Đây cũng sản xuất ở Canada.
phim trắng xóa luôn. Oh my god.